giờ nó ra 70 mình trà 60 nó cũng lại bỏ vô Vũ Yên Sinh gì nè, đậu ở ngoài chợ á. Chủ nhật nhậu mấy anh em ơi. Ở đây là gà chiên nước mắm. đây là cò xào lăng. Ở đây là cò xào lăng. Đây là cá mú hấp Hồng Kông. Còn cái kia chưa hấp. Còn ở đây là những gương mặt thanh thương đó, lúc nào mỗi lúc ở đây lúc nào cũng có mặt hết trơn đó. Thì nằm ở đây mày. Đúng rồi đó, dẫn xe mà phải có mặt ra ăn thì ăn nhai bình thường thôi. Cái gì cái mình cũng phải sử dụng cái hình ảnh cho nó rất là đẹp cho mới được. Trốn đâu tôi quay cá quay tôm rồi. Ê, ăn gì đó, ăn cò có ngon không? Ngon bạn, ngon. Ý bài. Đây là nhà hàng hải sản Vĩnh Lộc. Nhà hàng hải sản Vĩnh Lộc có tôm hùm, có cá nội luôn, có kinh gác luôn, cua vàng đế luôn. Kính thưa cá nội. Các anh em nào, bạn bè nào có thích ăn hải sản thì đến lại tới nhà hàng hải sản Vĩnh Lộc. Gà chiên nước mắm, chiên xào lăng, cá mú hấp Hồng Kông. Bữa nay mày bị gì em? Bữa nay mày bị gì mà không? Bữa nay mày bị gì mà không? Bữa đó con dâu đem lại đó, đem lại lọc cho nó xong rồi cho nó chơi đó. Chị này ăn không rồi có phát biểu gì không? Nói gì đi chứ.
Sáng đến giờ mày làm rồi. Sáng đến giờ làm. Sáng thì thì có là 8 rưỡi vô làm rồi thì tôi xin cho mấy cái hộp mình cho. Cả hai về nghỉ một triệu vô. Nhiều khi bữa nào mà nhậu xỉn á